80 tuổi. Tôi đang chăm sóc cho ông chồng của tôi, ông 87 tuổi. Tôi đã chăm sóc ông 18 năm rồi, tới năm nay là 18 năm. Thì bước đầu thì nó cũng nhẹ thôi, nhưng mà mỗi một cái giai đoạn thì mình lại có một cái khổ khác nhau. Từ cái giai đoạn đầu đó thì ông ấy chỉ có khó chịu thôi, cáu kỉnh rồi gắt gỏng rồi đòi hỏi rồi bắt mình thế này bắt mình thế kia. Nhưng mà khi dần dần, mà lúc đầu đó là tại vì mình không biết là ông ấy bệnh, mà ông cũng không biết là ông bệnh, cho nên là cứ đối chọi với nhau đủ mọi thứ chuyện hết. Cho nên cái giai đoạn đó thì nó khổ ở cái tâm của mình lắm, là vì lúc nào mình cũng bị dằn vặt vì ông ấy. Mình không có hiểu được là tại sao ông lại như vậy. Mình bị thất vọng. Mình thất vọng là tại vì ông chồng mình ngày xưa đâu có phải là người như vậy, mà sao bây giờ tự nhiên ông lại thay đổi như vậy. Thành ra nó buồn lắm. Cái năm tôi 62 tuổi lại là cái năm vợ tôi bắt đầu nhiễm bệnh. Nhiễm chứng bệnh biết là không có thuốc chữa hơn, thuộc cái gốc dementia, Alzheimer. Dẫn đến căn bệnh này thì ban đầu tôi rất là cảm thấy bực, không đúng cái ác của mình, cho nên là bất mãn, bực với chính mình, bực lây sang vợ. Thì trước cái căn bệnh của nhà tôi như vậy, tôi bị hai áp lực tinh thần và vật chất. Về tinh thần thì mình bị dao động và bị khủng hoảng của chính mình. Rồi áp lực về vật chất thì khi lên nhà tôi mà nằm liệt giường như vậy, thì trong những lúc như vậy thì tôi thuê người, tại vì chúng tôi không được trợ cấp gì của chính phủ hết. Thuê người thì tôi cảm kích Pauline là người đầu tiên duy nhất đã gửi cho tôi 1.000 đó để trả cho những người đến chăm sóc mà thôi, trực tiếp. Nhưng mà trong lòng tôi vẫn tri ân, vì tôi chưa có nhận được một đồng nào của chính phủ hết. Thành ra đó, và cái tình trạng mà nằm nước sinh hôn bây giờ là rất là mắc mỏ. Thì ông xã năm nay cũng đã 75 rồi, và ông cũng nằm 10 năm rồi. Thì mình đi làm full time, cho nên con gái lớn á, nó ở nhà, nó take care bố nó trong thời gian mình đi làm. Mà tội lắm, xã mình có cái là ông hình như ông cam chịu, và ông cảm thấy ông khó làm việc vợ con, chứ ông cứ có ý nghĩ ông muốn đi luôn. Thì mình cứ khuyên ông hoài, mình nói là mà đừng có mãi take care ông, nhưng mà mình vẫn muốn ông nhìn thấy ông. Nhưng mà các con mình đó, thì tại vì chúng nó lớn lên ở đây, nó nói là mẹ, ba sống mà ba không ăn được, ba không nói được, ba không vận động được, everything là coi như là một người mà nằm đó thôi. Thì mẹ giữ ba như vậy là khổ cho ba, nhưng mà mình nói nhưng mà mẹ không có đành lòng để cho ba đi, nên nó rất là khó ở chỗ đó.